13 nơi ở Trung Quốc đẹp đến mức khiến bạn quên mình đang ở trái đất. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng ở một nơi đẹp đến nghẹt thở, nơi mà cảm giác như bạn không còn ở trên trái đất mà đang lạc vào một giấc mơ. Nếu tôi nói với bạn rằng những vùng đất phi thực ấy thật sự tồn tại thì sao? Và chúng đang ẩn mình ngay giữa lòng Trung Quốc. Từ những cung điện cổ kính vươn cao chạm mây trời cho đến những cảnh quan bí ẩn nơi thiên nhiên dường như có linh hồn. Đây không chỉ là những điểm đến, ở đó còn có những câu chuyện đang chờ được hé lộ. Hãy sẵn sàng bước vào một thế giới nơi ranh giới giữa thực tại và trí tưởng tượng dần biến mất. Cùng chúng tôi bắt đầu hành trình khám phá những địa danh kỳ ảo nhất trên hành tinh này. Bạn đã sẵn sàng chạm tới điều phi thực chưa? Sông Ly Giang. Hãy hình dung bạn đang trôi nhẹ trên dòng sông, xung quanh là những ngọn núi đá vôi sừng sững vươn lên từ mặt nước, như những người khổng lồ cổ đại canh giữ vùng đất này. Chào mừng bạn đến với sông Ly Giang, nơi yên bình đến mức khiến người ta có cảm giác đang bước vào một bức tranh thủy mặc sống động. Dài hơn 83 km ở miền Nam Trung Quốc, sông Ly Giang uốn lượn qua địa hình núi đá vôi Quế Lâm, tạo nên một trong những khung cảnh thiên nhiên ngoạn mục nhất thế giới. Khi xuôi dòng, cảnh vật xung quanh dần trở nên siêu thực, những dãy núi phủ sương mờ hòa cùng làn nước trong veo, những người ngư dân lặng lẽ trôi trên bè tre. Mỗi khúc quanh lại mở ra một khung cảnh mới, núi hình voi, rừng tre xanh mướt và những ngôi làng như bị thời gian bỏ quên. Sông Ly Giang không chỉ là nơi để tham quan, đó là một trải nghiệm đánh thức tâm hồn, một nơi khiến bạn phải dừng lại, hít thật sâu và cảm nhận vẻ đẹp nguyên sơ, hoang dã của thiên nhiên. Trong sự tĩnh lặng ấy, bạn sẽ cảm nhận được sự kết nối với điều gì đó vượt xa chính mình. Khu nghỉ dưỡng núi Thừa Đức. Hãy tưởng tượng bạn đang bước đi trong một khu nghỉ dưỡng hoàng gia cổ xưa, nơi những cung điện tráng lệ hòa quyện cùng sự yên bình của núi rừng. Chào mừng bạn đến với khu nghỉ dưỡng núi Thừa Đức, viên ngọc ẩn mình tại tỉnh Hà Bắc. Nơi đây từng là chốn nghỉ hè của các hoàng đế triều Thanh, một quần thể rộng lớn, nơi quyền lực hoàng gia và thiên nhiên cùng tồn tại, để lại cảm giác như lịch sử vẫn đang thì thầm trong từng góc nhỏ. Với diện tích hơn 5,6 triệu mét vuông, Thừa Đức giống như một thế giới riêng. Những cung điện, đền thờ, hồ nước và rừng núi được bố trí hài hòa, tạo nên không gian vừa uy nghi, vừa tĩnh tại. Dạo bước nơi đây, bạn có thể cảm nhận được lý do vì sao các hoàng đế từng rời xa Bắc Kinh náo nhiệt để tìm về chốn thanh tịnh này. Không chỉ là một di tích lịch sử, Thừa Đức cho phép bạn bước ngược thời gian, cảm nhận sự giao thoa giữa xa hoa hoàng tộc và vẻ đẹp thuần khiết của thiên nhiên. Hoàng Sơn. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước rìa một ngọn núi, nơi những đỉnh đá như xuyên thẳng lên bầu trời. Chào mừng bạn đến với Hoàng Sơn, di sản thế giới UNESCO nằm tại tỉnh An Huy. Nổi tiếng với 72 đỉnh núi hùng vĩ, Hoàng Sơn là vùng đất nơi những cây tùng cổ bám chặt vào vách đá granite, còn mây trắng cuộn trôi qua các thung lũng như sóng biển. Mỗi mùa, Hoàng Sơn lại khoác lên mình một vẻ đẹp khác biệt. Mùa xuân tràn đầy sức sống với cây cối xanh non. Mùa hè phủ kín rừng núi bằng hương sắc tươi mát. Mùa thu nhuộm cả không gian bằng sắc đỏ và vàng rực rỡ. Nhưng mùa đông mới là lúc Hoàng Sơn trở nên huyền ảo nhất, khi tuyết trắng bao phủ các đỉnh núi, sương mù tạo nên khung cảnh như chốn tiên cảnh. Khi leo núi nơi đây, bạn sẽ có cảm giác như đang bước vào một bức tranh thủy mặc cổ điển. Từ đỉnh Liên Hoa cho đến Thiên Đô Phong, mỗi góc nhìn đều mở ra một khung cảnh ngoạn mục đến nghẹt thở. Hoàng Sơn không chỉ là một địa danh, đó là hành trình giữa thiên nhiên và thời gian. Vạn Lý Trường Thành, Kim Sơn Lĩnh. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên những khối đá cổ xưa, nhìn theo bức tường uốn lượn qua núi non và thung lũng, kéo dài đến tận chân trời. Chào mừng bạn đến với Kim Sơn Lĩnh, một trong những đoạn Vạn Lý Trường Thành đẹp và được bảo tồn tốt nhất. Được xây dựng từ thế kỷ 16, đoạn tường thành này là minh chứng cho kỹ thuật xây dựng phi thường của Trung Hoa cổ đại. Mỗi bước chân là một câu chuyện về phòng thủ, ý chí và lịch sử. Không đông đúc như Bát Đạt Lĩnh, Kim Sơn Lĩnh mang đến trải nghiệm hoang sơ và tĩnh lặng hơn. Khi men theo tường thành, bạn sẽ đi qua các tháp canh và pháo đài, mỗi nơi mở ra một góc nhìn khác nhau về núi rừng xung quanh. Sự xen kẽ giữa những đoạn được trùng tu và những đoạn còn nguyên dấu vết thời gian cho phép bạn nhìn thấy Vạn Lý Trường Thành ở trạng thái chân thực nhất. Nơi đây không chỉ là một công trình lịch sử, đó là hành trình để bạn cảm nhận hàng thế kỷ đang nằm dưới chính đôi chân mình. Núi Thái Sơn. Hãy tưởng tượng bạn đứng trên đỉnh một ngọn núi linh thiêng, nơi gió thì thầm những bí mật cổ xưa và bầu trời mở ra vô tận trước mắt. Chào mừng bạn đến với núi Thái Sơn, ngọn núi được tôn kính nhất trong ngũ nhạc của Trung Hoa. Cao 1.545 m so với đồng bằng Sơn Đông, Thái Sơn là nơi các hoàng đế qua nhiều triều đại từng đến làm lễ tế trời đất, cầu mong quốc thái dân an.
Con đường lên núi gồm hơn 3.000 bậc đá, mỗi bậc đưa bạn tiến gần hơn tới đỉnh trời, nơi những khung cảnh toàn cảnh hùng vĩ dần mở ra trước mắt. Trên hành trình đó, bạn sẽ gặp những ngôi đền cổ như đền Bích Hà thờ nữ thần Thái Sơn hay Điện Ngọc Hoàng, những công trình đã đứng vững qua hàng trăm năm lịch sử. Nhưng Thái Sơn không chỉ là đích đến, điều quan trọng nhất nằm ở hành trình, những khoảnh khắc lặng yên giữa mây trời, cảm giác nhỏ bé trước thiên nhiên và sự kết nối sâu sắc với di sản tâm linh Trung Hoa khiến mỗi bước đi nơi đây trở thành hành trình vào tận linh hồn của đất nước này. Sẽ thế nào nếu bạn được bước trên con đường của các bậc đế vương và cảm nhận lịch sử ngay dưới chân mình? Dãy núi Thái Hành. Hãy tưởng tượng bạn đứng trên mép một vách đá cao, gió lùa qua từng hơi thở và khung cảnh rộng lớn trải dài đến tận chân trời. Chào mừng bạn đến với dãy núi Thái Hành, một trong những kỳ quan thiên nhiên ấn tượng nhất của Trung Quốc. Nơi đây nổi tiếng với những vách đá dựng đứng, thung lũng xanh thẳm và cảnh quan hùng vĩ khiến bất kỳ ai cũng phải lặng người khi lần đầu chiêm ngưỡng. Trên hành trình khám phá, bạn sẽ bắt gặp những vách đá đỏ rực, thung lũng xanh mướt và tiếng thác nước vang vọng giữa núi rừng. Một trong những điểm nổi bật nhất chính là thung lũng Hồng Nhai, nơi đá đỏ dựng đứng gặp làn nước trong vắt, tạo nên khung cảnh đẹp đến siêu thực. Nhưng Thái Hành không chỉ có thiên nhiên, nơi đây còn chất chứa lịch sử, với những ngôi đền cổ và dấu tích xưa rải rác khắp núi non. Mỗi địa điểm đều gắn liền với những câu chuyện về chiến trận, huyền thoại và những triều đại đã đi qua. Những truyền thuyết địa phương càng làm tăng thêm vẻ bí ẩn, khiến mỗi bước chân trên dãy Thái Hành như đang đi xuyên qua thời gian. Đây là một chuyến phiêu lưu trọn vẹn, nơi mỗi khoảnh khắc đều mang đến một khám phá mới. Núi Kim Phật, Jinfor Mountain. Núi Kim Phật được gọi tên không phải vì những pho tượng hay đền đài dát vàng, mà vì ánh sáng. Ánh sáng xuyên qua mây mù lúc bình minh, nhuộm sương sớm bằng sắc vàng ấm áp, ngay cả trong những buổi sáng lạnh giá nhất. Cao hơn 2.200 mét so với mực nước biển, ngọn núi đá vôi khổng lồ này trải dài ở phía nam Trùng Khánh như một người gác cổng bằng đá của thời gian. Leo núi Kim Phật không phải để chinh phục đỉnh cao, mà để dần tan biến vào một thế giới cổ xưa hơn cả ký ức. Rừng cây dày đặc khép lại xung quanh, những vách đá dựng đứng hiện ra như các di tích bị lãng quên, và trong sự tĩnh lặng đó, bạn bắt đầu cảm nhận nhịp điệu chậm rãi, bền bỉ của ngọn núi. Với hơn 100 hang động karst cùng vô số sườn núi và vách đá, Kim Phật không chỉ là một điểm đến, mà là một thư viện sống của thiên nhiên. Ở đây, không khí mát hơn, mây trôi chậm hơn và khái niệm vội vàng dần biến mất. Bạn không chinh phục núi Kim Phật, bạn lắng nghe nó, và khi rời đi, thế giới dường như ồn ào hơn, còn tâm trí thì lại yên tĩnh và rõ ràng hơn bao giờ hết. Tây Hồ. Hãy tưởng tượng bạn đang tản bộ bên bờ một hồ nước yên ả, xung quanh là những ngôi chùa cổ, hàng liễu rủ nhẹ trong gió và tiếng nước vỗ nhẹ nhẹ vào bờ. Chào mừng bạn đến với Tây Hồ ở Hàng Châu, một trong những thắng cảnh nổi tiếng và được yêu mến nhất Trung Quốc. Suốt hàng thế kỷ, Tây Hồ là nguồn cảm hứng bất tận cho thi nhân, họa sĩ và lữ khách. Nơi đây không chỉ đẹp mà còn mang trong mình chiều sâu văn hóa hiếm có. Tháp Lôi Phong duyên dáng bên bờ hồ, cầu Đoạn Kiều in bóng xuống mặt nước, đê tô với hàng liễu xanh mướt và Tam Đàn Ấn Nguyệt, nơi những tháp đá nhô lên mặt hồ như những bóng hình huyền ảo trong đêm trăng. Mỗi bước chân quanh Tây Hồ đều mở ra một khung cảnh mới, nơi con người và thiên nhiên hòa hợp một cách hoàn hảo. Đó là nơi lịch sử và cái đẹp cùng tồn tại, nhẹ nhàng và bền bỉ theo thời gian. Cung điện Portaler. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một nơi mà thời gian dường như ngưng đọng, một cung điện vươn lên từ sườn núi, tựa như giấc mơ trở thành hiện thực. Chào mừng bạn đến với cung điện Portaler, tọa lạc ở độ cao hơn 3.700 mét so với mực nước biển, giữa bầu trời Tây Tạng. Kiệt tác kiến trúc này từng là nơi ở mùa đông của các đời Đạt Lai Lạt Ma, đồng thời là trung tâm quyền lực chính trị và tâm linh của Tây Tạng. Cung điện được chia thành hai phần, Bạch Cung, nơi sinh hoạt của Đạt Lai Lạt Ma, và Hồng Cung, nơi tập trung các điện thờ, nhà nguyện và nghi lễ linh thiêng. Bên trong những bức tường cổ kính ấy là vô số kinh sách quý, thánh tích và các bảo tháp mạ vàng của những đời Đạt Lai Lạt Ma trước đây. Khi bước qua những hành lang dài, những bức bích họa và hoa văn chạm khắc dường như thì thầm câu chuyện lịch sử của Tây Tạng. Và khi phóng tầm mắt ra xa, toàn cảnh thành phố Lhasa cùng dãy núi hùng vĩ xung quanh sẽ khiến bạn lặng người. Cung điện Portaler không chỉ là một địa điểm, đó là hành trình chạm đến trái tim và linh hồn của Tây Tạng. Cổ trấn Bình Giao. Hãy tưởng tượng bạn bước vào một cỗ máy thời gian, nơi hiện tại dần tan biến và quá khứ sống lại. Chào mừng bạn đến với cổ trấn Bình Giao, một thành phố được bảo tồn gần như nguyên vẹn, tựa như một cuốn sách lịch sử sống.
nằm tại tỉnh Sơn Tây. Bình Giao có tuổi đời hơn 2.700 năm, đưa bạn quay ngược về thời Minh và Thanh với những bức tường thành cổ, con hẻm hẹp uốn lượn và kiến trúc truyền thống đặc trưng. Hệ thống tường thành dài hơn 6 km vẫn sừng sững qua hàng thế kỷ, bảo vệ những câu chuyện về thương nhân, hoàng đế và cuộc sống thường nhật của người dân xưa. Dạo bước trên những con phố từng tấp nập buôn bán, bạn sẽ bắt gặp Nhật Thăng Xương, ngân hàng đầu tiên của Trung Quốc, biểu tượng cho vai trò kinh tế quan trọng của Bình Giao trong lịch sử. Bình Giao không chỉ là một thành phố cổ, đây là một bảo tàng sống. Những ngôi chùa như Song Lâm Tự với hơn 2.000 tượng điêu khắc đầy màu sắc, hay Trấn Quốc Tự có niên đại từ thế kỷ thứ 10, đều mở ra cánh cửa dẫn vào đời sống tinh thần và nghệ thuật của Trung Hoa cổ đại. Bạn có muốn bước đi giữa dòng chảy của lịch sử? Hãy cùng chúng tôi bắt đầu hành trình qua cổ trấn Bình Giao, nơi quá khứ và hiện tại hòa quyện một cách tự nhiên, như thể thời gian chưa từng rời đi. Động Sơn San. Hãy tưởng tượng bạn đang bước vào một thế giới ẩn sâu dưới lòng đất, nơi những nhũ đá sắc nhọn buông xuống như những chiếc đèn trùng cổ xưa và dòng sông ngầm lặng lẽ chảy xuyên qua mê cung hang động. Chào mừng bạn đến với Động Sơn San, tỉnh Quý Châu, một tuyệt tác của tự nhiên mời gọi những ai đủ tò mò và can đảm khám phá. Hệ thống hang động bí ẩn này không chỉ là một kỳ quan địa chất, đó là hành trình đi sâu vào trí tưởng tượng của thiên nhiên, nơi mỗi khúc quanh lại mở ra một khung cảnh ngoạn mục mới. Càng tiến sâu vào trong, bạn sẽ được bao quanh bởi những cột thạch nhũ và măng đá khổng lồ, được chiếu sáng nhẹ nhàng, làm lộ rõ những hình thù kỳ lạ và sống động. Ánh sáng phản chiếu khiến cả không gian như đang thở. Bên trong hang còn có một dòng sông ngầm, nơi du khách có thể nhẹ nhàng trôi trên mặt nước, lặng im chiêm ngưỡng những tạo tác vĩ đại của thời gian phản chiếu trên làn nước tối sâu. Không chỉ mang giá trị tự nhiên, Động Sơn San còn là cánh cửa mở về quá khứ. Các phát hiện khảo cổ cho thấy con người cổ đại từng sinh sống tại đây, để lại đồ gốm và công cụ đá, minh chứng cho mối liên kết lâu đời giữa con người và thiên nhiên. Bước chân vào nơi này, bạn sẽ có cảm giác như đang đi vào một thế giới được thời gian gìn giữ suốt hàng nghìn năm. Động Sơn San sẽ dần hé lộ bí mật của mình và đưa bạn vào một chuyến phiêu lưu khó quên. Hoàng Hạc Lâu. Hãy tưởng tượng bạn đứng trên một tòa lầu cổ cao vút, nhìn xuống dòng Trường Giang lặng lẽ trôi, nơi lịch sử và thời gian như hòa làm một. Đó chính là Hoàng Hạc Lâu, biểu tượng văn hóa và ký ức của thành phố Vũ Hán. Được xây dựng lần đầu vào năm 223, Hoàng Hạc Lâu đã nhiều lần được trùng tu qua các triều đại. Mỗi lần tái thiết đều mang theo dấu ấn của thời đại đó, nhưng tinh thần của tòa lầu thì vẫn nguyên vẹn, một nơi để ngắm sông, ngẫm đời và gửi gắm tâm tư. Từ tầng cao nhất, dòng Trường Giang phía dưới không chỉ là một con sông, mà giống như một dòng thời gian kéo dài hàng thế kỷ. Những mái ngói vàng óng ánh dường như không chỉ phản chiếu ánh nắng, mà còn phản chiếu vô số truyền thuyết, thơ ca và hoài niệm đã được khắc sâu vào từng viên gạch. Nơi đây từng là chốn dừng chân của các bậc đế vương, của thi nhân và lữ khách, và ngày nay, Hoàng Hạc Lâu vẫn khiến người ta dừng lại, không chỉ để chụp ảnh, mà để cảm nhận sự nhỏ bé của mình trước chiều sâu lịch sử. Cáp treo sông Trường Giang. Hành trình bắt đầu bằng một cú rung nhẹ, báo hiệu khoảnh khắc rời khỏi mặt đất. Bên dưới, sông Trường Giang uốn lượn như một con rồng đang ngủ yên. Phía trên, thành phố mở ra với những tòa nhà, mái ngói và dấu vết thời gian xếp chồng lên nhau. Cáp treo Trường Giang không đơn thuần là một phương tiện tham quan. Trong nhiều thập kỷ, nó là nhịp cầu của đời sống thường nhật, đưa người dân qua sông để đi làm, về nhà hay chỉ đơn giản là gặp nhau giữa dòng chảy của thành phố. Khi cabin lướt qua không trung, một điều kỳ lạ xảy ra. Nhịp sống bên dưới vẫn vội vã, nhưng ở trên cao, mọi thứ chậm lại. Gió nhẹ hơn, âm thanh lắng xuống, và con sông từng chia cắt đôi bờ giờ đây lại kết nối con người giữa không trung. Chuyến đi chỉ kéo dài vài phút, nhưng cảm giác ấy còn đọng lại rất lâu, như một lời nhắc rằng đôi khi chỉ cần nhìn thế giới từ một góc khác, bạn sẽ nhận ra vẻ đẹp phi thường trong những điều tưởng chừng quen thuộc. Công viên suối Báo Đột. Ở Tế Nam có một nơi mà nước không chỉ sủi lên, mà bật vọt khỏi mặt đất. Suối Báo Đột không chỉ đẹp, nó còn sống, được nuôi dưỡng bởi áp lực ngầm dưới lòng đất, những cột nước phun lên mạnh mẽ đến mức từng khiến các bậc đế vương phải dừng chân. Hoàng đế Càn Long từng gọi đây là đệ nhất danh tuyền thiên hạ, và nếu bạn đứng bên dòng suối hôm nay, bạn sẽ hiểu vì sao. Người ta kể rằng có một nho sinh trẻ từng đến đây khi lòng tan vỡ và túi trống rỗng. Anh ngồi bên suối hàng giờ, viết thơ trong làn hơi nước, để nước suối hòa cùng nước mắt rồi lặng lẽ rời đi, không bao giờ quay lại. Nhiều năm sau, những vần thơ ấy được phát hiện khắc trên đỉnh đá, như một lời nhắc rằng có những cảm xúc chỉ có thể trôi chảy bên dòng nước đang chuyển động. Xung quanh suối là liễu rủ,
đình cổ và những giai điệu nhạc xưa vang lên đâu đó từ chiếc radio cũ. Nơi này giống một bài thơ đang thở, hơn là một điểm tham quan. Khi bạn múc nước bằng tay, trong veo, lạnh và cổ xưa, bạn có cảm giác như chính dòng suối cũng đang ghi nhớ sự hiện diện của bạn. Ở đây, ngay cả nước cũng mang ký ức, và có những nơi không chỉ làm bạn tươi mới, mà còn chữa lành. Hành trình của chúng ta tạm dừng lại ở đây, nhưng thế giới thì chưa bao giờ ngừng mở ra những điều kỳ diệu. Vẫn còn đó những vùng đất chưa được gọi tên, những câu chuyện chưa kịp kể, và những khoảnh khắc khiến bạn phải lặng người trước vẻ đẹp của hành tinh này. Nếu chuyến đi vừa rồi khiến bạn rung động dù chỉ một chút, hãy để lại một lượt thích như một dấu chân nhỏ trên hành trình này. Và nếu bạn không muốn bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu tiếp theo, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Cảm ơn và hẹn gặp lại!